Trong video hôm nay, tôi sẽ sinh tồn 100 ngày trong một cái bản mob nó khá là thú vị. Bình thường chúng ta sẽ phải thuần hóa bằng cách là bắn ngủ, sau đó là cho ăn. Nhưng trong cái bản mob lần này tôi chơi nó khác hoàn toàn luôn. Tôi sẽ phải đi trộm trứng hoặc là bắt cóc khủng long baby đi lạc và mang chúng về nuôi lớn lên để làm thú cưỡi và thú farm. Đây là một bản mob thay đổi hoàn toàn cơ chế thuần hóa của ARK luôn. Và ngay bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Khởi đầu cũng giống như bao lần, cái nóng nực của map này thì khỏi phải nói rồi. Không tranh thủ lúc đầu thì tí nữa nó nóng há mồm luôn. Khi tôi vừa mới làm được một cái món công cụ đầu tiên, cầm còn chưa được nóng tay nữa thì không biết từ đâu xuất hiện một con raptor từ phía sau. Nó đớp cho 2 phát giật bắn cả người. Bố tiền sư con chó. Cũng may là tôi có cài cái mob bia mộ nên không có bị rớt đầu lại, đỡ mất công phải đi farm lại. Bình thường mấy con chữ nước này nó đâu có tấn công người đâu nhở. Sao lần này tôi đến gần nó lại dí tôi quá trời này. Ôi, tôi vừa chạy ngang qua con chim không cánh đúng không? May sao nó không nhìn thấy tôi chứ. Bọn thú chữ nước này nó khá là lù đù, chỉ cần cho nó chạy lố một chút thôi là có thể dụ nó rớt xuống vách đá được rồi. Và trong cái bản mob này, khi săn được một con gì đó, tôi sẽ không thể chặt xác để lấy da như bình thường được nữa, mà tôi sẽ cần phải giữ e vào nó để lột da trước, sau đó thì mới chặt xác, chứ không là nhịn da luôn đấy. Đây là con raptor lúc nãy cắn lén tôi đây. Tôi ném cho nó một cái bola rồi móc cây giáo dài 2 mét ra phóng vào mặt nó để trả thù cho cái pha lúc nãy. Xác của con raptor không chỉ là có thể lấy được da không thôi, mà nó còn có thể lấy được lông nữa. Chắc là vặt lông đầu với lông đuôi của nó à? Mod này chân thực thế nhỉ? Sau cái lang thang một hồi thì tôi cũng đến được cái giữa bản đồ. Chỗ này sẽ có một cái ngọn núi khá cao và tôi đang muốn lên trên đó để kiếm ít crystal. Thuộc địa hình của cái map này nó cũng là một cái lợi thế đấy anh em ạ. Mà crystal trong cái mob này nó lạ lắm anh em ạ. Tôi có thể khai thác được muối thô từ crystal. Cái này là chắc do mob nó chỉnh sửa game rồi. Còn khai thác metal nó lại cho element dust và sulfur. Tôi nghĩ là nó có lý do hết đấy, chứ không phải tự nhiên đâu anh em ạ. Cái này tìm hiểu sâu thì chắc là sẽ rõ thôi. Khai thác xong tôi chạy xuống dưới chân núi để lấy một cái nốt tăng XP bên trong một cái tàn tích cổ. Thực ra thì cái chỗ này nó cũng khá là quen thuộc thôi. Tôi cảm giác bây giờ hình như là con gì nó nhìn thấy tôi là nó cũng hung dữ hết thì phải. Như con Tony này thì bình thường bản chất của nó là như thế rồi, nhưng mà cái tầm target của nó khá là xa, giống như kiểu tôi xâm phạm lãnh thổ của nó vậy đó. Nhưng mà đụng phải ai chứ đụng phải tôi thì nó xong đời rồi. Thế là lại có thêm ít da ít thịt nữa để dùng. Có lẽ cái chỗ này nó cũng khá là quen thuộc và cũng dễ để sinh tồn nhất rồi. Tài nguyên chỗ này thì không thiếu thứ gì cả. Nước thì ở đây có một cái mạch nước ngầm rồi, có thể sử dụng bất cứ lúc nào luôn. Ui, bên dưới kia là một đại gia đình nhà chim không cánh luôn mà. Già trẻ lớn bé là có đầy đủ luôn. Họp đại gia đình à? Và nếu muốn dụ dỗ mấy đứa nhóc để thuần hóa bọn nó thì sẽ cần phải có kit bồ thì mới có thể dụ dỗ được. Xem chừng là không rẻ đâu nha. Nhưng mà trước sau gì tôi cũng phải bắt vài đứa về làm nô le mới được. Ok, bây giờ tôi sẽ bắt đầu đi farm gỗ và đá để bắt đầu dựng tạm một căn nhà thôi. Và đây là cái nền móng đầu tiên của khu tôi sống. Thế này là đủ sống rồi. Dựng tường bao quanh nữa là an toàn rồi. Trong lúc dựng cái nền, tôi có nung sẵn một ít metal để nâng cấp bộ công cụ lên metal farm cho nó nhanh. Nhân tiện thì làm thêm một cái liềm, rồi đi gặp một ít steel fiber để làm một cái bộ đồ chống nhiệt và bão cát cho nó hợp map với hợp thời tiết. Tạm thời thì chỉ làm được áo giày chân tay thôi. Còn cái mũ thì tôi chưa có ngọc trai trắng nên tạm thời thì vẫn để đầu trần. Tôi có làm cái nòng móc bám và một cái dù vô hạn. Bây giờ thì có thể đi khám phá được rồi. Ui, bên cái núi cao kia tôi thấy có một đàn Pachyhinosaurus. Nó cũng là một đại gia đình luôn đấy. Hình như là dưới chân bọn nó còn có tổ nữa kìa. Phải qua tận nơi xem mới được. Phía dưới vách núi tôi thấy có 2 cái xác khô của ai đó. Trông lạ phết nhở. Cái xác đó nó còn đang ôm một cái túi nữa. Bên trong đó có một cái dấu ấn tay. Nó giống với cái trên tay của tôi đấy. Kèm với đó là một cái áo cỏ. Không biết là cái dấu ấn này dùng để làm gì luôn. Còn cái xác thì tôi có thể thu gom để lấy được thịt thối từ đó. Cái xác thứ hai thì cũng có một cái dấu ấn luôn và một cái bản vẽ cúp nữa. Sao mấy cái này toàn rác ấy nhỉ? Gom mấy cái xác đó xong, tôi đu lên trên vách núi cao chỗ bọn party nó đang ở để xem. Bọn này nó vừa nhìn thấy tôi là nó muốn ăn tươi nuốt sống luôn. Tôi cần phải dụ cho bọn nó ra khỏi tổ trước. Ai da, còn sót lại mấy thằng nhóc con này. Chắc là chân ngắn quá chạy không nổi rồi. Cứ loanh quanh chỗ cái ổ của nó thôi. Hên cho bọn nó là tôi không có đồ để bắt đấy. Chỗ này nó có đến 3 cái tổ lận. Tôi bới 3 cái tổ đó ra, có được 3 quả trứng luôn. Vì thời tiết nóng được của cái map cho nên mấy quả trứng nó nở luôn. Vừa mới bước ra khỏi nhà là bắt cóc được 3 đứa rồi. Tôi có mang theo vài miếng crystal để làm vài quả cầu đưa bọn nó về nhà. Con này là con lớn chậm nhất đây. Tôi mang nó xuống dưới để cho nó đánh nhau với anh em guộc của nó. Nếu thắng thì tôi sẽ mang về, còn không thì biết kết quả luôn rồi đó. Và thằng anh em guộc của nó thì cũng sẽ vào nồi luôn. Và sau khi bắt cóc được mấy con thú xong, nếu muốn cưỡi được bọn nó thì sẽ cần phải làm cái bàn này. Đây là một cái bàn dùng để chế tạo yên cưỡi riêng của mob. Mỗi loại yên cưỡi nó đều có công thức riêng biệt khác nhau. Ví dụ như cái cơ bản nhất nó là basic saddle. Để chế được cái yên cưỡi cơ bản này thì sẽ cần phải có fiber, da thú và một cái dấu ấn ở trên tay của người chơi. Cái này thì tôi chưa biết lấy ở đâu. Cái lúc trước mà tôi lấy được bên trong cái xác
Cái đó thì nó không phải là cái cơ bản. Khả năng là phải đi giết vài con thú hoặc là đi lút thính thôi. Nghe có vẻ cũng khá là thú vị đấy. Ok, chắc bây giờ tôi sẽ ghé qua mấy cái thính để xem như thế nào. Ở ngay gần đó có một cái thính luôn. Bên trong đó có cái dấu ấn luôn. Nhưng loại này là cái loại Delta. Cái loại yên cơ bản mà lúc nãy tôi xem nó là loại Delta cơ. Vậy chính xác là mấy cái dấu ấn đấy nó sẽ nằm bên trong mấy cái thính. Và mỗi loại thính nó sẽ tương đương với cả cái tai ở của yên. Thính xanh da trời sẽ là Delta, thính xanh lá là Epsilon, màu vàng sẽ là Beta và màu trắng sẽ là Delta. Cũng là thính cơ bản nhất đấy. Vậy là thính màu gì thì nó sẽ tương đương với cấp bậc của yên cưỡi luôn. Nhưng mà không phải cái thính nào nó cũng có cái dấu ấn đó cả. Sẽ có cái có và cũng sẽ có cái không. Và còn một điều nữa là cái dấu ấn mà tôi lút được nó vẫn chưa được kích hoạt. Tên của nó vẫn là Deactive chứ không phải là Reactive. Trong cái bản chế tạo yên cưỡi đó nó có cơ chế để kích hoạt luôn. Như cái basic thì nó sẽ cần phải có túi máu thì mới có thể kích hoạt được. Nhưng để làm được cái túi máu thì sẽ cần phải có polymer. Chắc là tôi phải ra khu cát để săn vài con bọ ngựa rồi. Tiện thể đi loanh quanh trộm trứng kiếm đồ luôn. Ở chỗ này tôi thấy có một cái tổ của Cano. Tôi bới tổ ra lấy được một quả trứng rồi tiện tay phá tổ của nó luôn. À, tôi có ra cái hồ nước nhỏ này để xem ở đây có vịt hay không. Map này hình như là không có vịt thì phải. Dưới đó toàn là mấy con chim không cánh thôi. Lúc đi gần đến cái khu cát của sa mạc, tôi thấy tổ của Stego. Bọn này đang đi theo bầy đàn, nhìn lấy biết không lấy được rồi. Nhưng ở ngay dưới chân tôi thì lại có một cái tổ của Cano nữa. Mà chủ của cái tổ này cũng không có ở đây luôn. Tôi nhảy xuống bới tổ ra kiếm trứng. Đúng lúc đang thu gom cái tổ đó thì từ đâu xuất hiện một con Cano. Nó húc cho một cái giật hết cả mình. Mà con này nó dí kinh vãi. Từ dưới chân cái núi đó mà nó leo thẳng lên trên núi luôn. Không có cái nỏ móc bám với cái dù phòng hộ thì chắc là thành bữa trưa cho nó rồi. Ui, anh em coi bên dưới kìa. Nó không phải là một con đâu mà là nguyên một đàn luôn cơ. Và đó mà là nguyên một đàn nó húc thì chắc là xanh cỏ luôn rồi đó. Ở bên dưới này có tổ của con T-Rex này. Mà dưới đó đang có 3 con Rex thì chắc là khó lấy rồi. Có mấy đứa nhóc kia nữa. Nó thấy tôi như kiểu thấy ông kẹ vậy đó. Chạy như ma đuổi. Ra ngoài chỗ cát sa mạc tôi có thấy tổ của mấy con chim ăn xác thối nữa. Ở chỗ tổ này thì chỉ có một con thôi. Tôi lấy bola chó nó lại để giết vào vặt lông của nó. Lông của nó dùng để làm mũi tên đấy. Mũi tên trong này làm là cần phải có lông nha. Tôi sẽ cần phải làm mũi tên để săn bọ ngựa, chứ không thể nào mà áp sát bọn bọ ngựa và đánh nhau với bọn nó được. Sau khi vặt lông bọn chim ăn xác thối xong, tôi phát hiện ở ngay gần đó có một đại gia tộc nhà Parasaur luôn. Lẫn trong cái đám đông đó thì có một vài con bọ ngựa. Nhân lúc bọn nó không để ý, tôi móc nỏ ra để bắn. Rồi không biết bắn làm sao bắn ngay con Parasaur. Bình thường bọn này rất chi là hiền, nhưng trong mob này thì lại khác. Nó gì nó đánh cho tới chết. Tôi bị nó đớp cho một phát xúc luôn cái quần. Không có cái nỏ móc bám thì chắc là phải trả giá rồi. Nguy hiểm vãi đài. Bọn này thì nó khá là hung dữ, nhưng mà bọn nó cũng khá là nhanh quên. Chỉ cần đi xa một chút là bọn nó quên luôn tôi là ai rồi. Lần này bắn cẩn thận một chút chứ không lại phải trả giá nữa đấy. À còn nữa, khi setting mặc định của mob thì cái tốc độ thu hoạch ra và mấy thứ khác từ xác mấy con thú nó sẽ khá là chậm. Tôi có tinh chỉnh lại cho nó nhanh hơn rồi và để sẵn trong link mob dưới mô tả. Các bạn chỉ cần copy vào là dùng thôi nhé. Săn xong mấy con bọ ngựa, bọn chúng còn để lại cho tôi 2 cái tổ nữa chứ. Ngon luôn. Thế là lại có thêm 2 quả trứng của bọ ngựa nữa rồi. Polymer cũng đã có. Tôi quay về nhà chế một cái túi hút máu, rồi dùng nó hút máu của chính mình và kích hoạt cho cái dấu ấn basic. Sau khi kích hoạt được cái dấu ấn đó, bây giờ nó sẽ là nguyên liệu để chế tạo một cái yên cưỡi. Và đây là danh sách yên cưỡi của Tier 1. Nó còn có Tier 2, Tier 3, Tier 4 và Tier 5 nữa. Mỗi dòng thú nó sẽ có những cái loại yên cưỡi khác nhau và công thức chế tạo nó cũng sẽ khác nhau. Cấp độ kiếm nguyên liệu nó cũng sẽ khó hơn. Hiện tại thì tôi có thể chế tạo được cái yên cưỡi Tier 1. Theo như tính toán trong cái map này nó không có nhiều thú bay cho lắm. Thú cơ bản như là Pteranodon thì sẽ không có đâu. Và cái yên cưỡi Tier 1 này tôi sẽ dùng để chế tạo cái yên cưỡi của con bướm sa mạc đấy anh em. Nó là thú bay duy nhất vào cái thời điểm hiện tại mà tôi có thể bắt được rồi. Nhưng cũng cần phải xem con bướm nó ăn cái gì đã. Ôi vãi, nó ăn kibble luôn cơ mà. Nấu kibble vào thời điểm hiện tại thì nó không phải là rẻ đâu. Nó cần khá là nhiều thứ mới lạ. Ví dụ như là trái dừa khô này, hoặc là thịt cá voi. Cá voi trong sa mạc thì chắc chắn là không có rồi. Có nhiều cái trong công thức đó, trong cái map này thì nó không đáp ứng được. Tôi có lên đường đi kiếm một vài thứ mới lạ, như là trái dừa khô này. Đầu tiên là tôi có đi chặt mấy cái cây ở chỗ cái ven hồ. Trông nó cũng khá là giống cây dừa, mà cũng chả biết nó là cây dừa hay là cây cau nữa. Chặt hạ nó xuống thì cũng chả có gì ngoài gỗ với cả thát cả. Sau đó tôi có đi lục tổ của mấy con thú hoang và thấy có tổ nó sẽ có muối. Tổ của chim không cánh thì sẽ có da thuộc. Tổ của Ankylo thì sẽ có nấm hiếm. Tổ của Stego thì sẽ có hạt giống. Và tôi có tìm được tổ của Pegomastak, trong đó nó có dừa khô luôn. Hóa ra tổ của bọn này nó làm từ lá dừa khô, lẫn trong đó là có dừa luôn. Lúc đầu là cứ tưởng phải đi chặt cây, hóa ra là đi lút tổ. Ngon rồi, ngon rồi. Trên đường về nhà, tôi có ghé ngang qua cái tổ của 2 con Rex lúc trước. Tổ trứng của bọn nó thì vẫn đang ở đó, nhưng chỗ này hiện tại thì chỉ thấy có một con thôi. Và tôi phát hiện nó đang úp mặt vào tường.
trông có vẻ như là đang bị kẹt chân rồi thì phải. Trong cái tổ của con Rex, tôi lấy được cái dấu ấn tay ở beta. Nó là loại beta luôn nha, chỉ sau mỗi alpha thôi đấy. Con Rex thì nó đang bị kẹt rồi, cho dù tôi có lấy trứng đi nữa thì nó cũng chả thoát ra được. Nhân cơ hội nó đang bị kẹt và cũng không làm gì được tôi móc cây rìu ra chặt vào chân nó, mỗi phát được 32 sát thương thôi, gõ hơi lâu một chút nhưng mà vẫn có thể hạ được nó. Xác của con Rex công nghệ này, tôi lấy được một ít mạch điện và một cái dấu ấn beta và một ít scrap metal nữa. Và trong lúc đó không biết từ đâu xuất hiện một con cano, nó húc cho tôi mấy phát trong khi tay của tôi còn đang bận gom xác nữa chứ. Nó làm cho một quả tí thì đái ra quần. Bố tiên sư con chó, nó húc cho một phát mà cái bộ đồ của tôi bung chỉ hết trơn. Tôi phải đợi cho nó đi xa thì mới dám xuống để gom nốt cái xác đó. Sau đó tôi có về nhà làm một cái giếng hút nước để nấu kit bổ và lấy nước để ủ bia, nhưng lực nước của nó thì lại không đủ. Tôi có dựng một căn nhà kính và hút nước từ giếng đó để tưới, mà nước bên trong cái giếng đó nó như kiểu là thằn lằn đái vậy đó, lâu lâu chỉ được mấy giọt, không đủ để tưới cây luôn mà. Có khi còn không đủ cho tôi uống nữa cơ. Bây giờ chỉ có cách là câu nước từ dưới kia lên thôi. Dưới nước đó thì vô hạn, hút bao nhiêu cũng được, nhưng để đặt được cái ống nước từ trên cao xuống thì nó không phải là dễ đâu. Phải có một con thú bay thì mới có thể làm được chuyện đó. À đúng rồi, ngoài cách nấu kit bồ ra thì nó còn một cái cách khác nữa để bắt thú. Đó là theo công thức bên trong cái cuốn sách này. Đây là một cuốn sách hướng dẫn bắt thú cực kỳ là đặc biệt, chỉ trừ những con thú mà không thuần hóa được thôi nhá, chứ còn lại là có thể thuần hóa được hết luôn á. Ví dụ như hiện tại tôi cần bắt một con bướm sa mạc, ngoài việc nấu kit bồ ra thì nó còn một loại khác nữa, đó là thuần hóa bằng những cái túi trái cây quả mọng. Trong bảng công thức này nó có sẵn mấy cái bàn chế tạo ra những cái món đó luôn. Tôi sẽ làm một cái cơ bản trước. Bên trong cái bàn này là những món để thuần hóa những con tay ở 1, tay ở 2. Tôi sẽ bắt đầu với những cái túi quả mọng trước nhá. Chỉ cần có 4 loại quả cơ bản kèm với fiber và spark powder là đã có thể làm được một túi rồi. Sau khi làm xong mấy cái túi quả mọng đó, nó có hai cách. Một là có thể gắn trực tiếp lên trên cái mũi tên, dùng lực mũi tên để bắn xa hơn. Còn cách 2 là có thể để cái túi quả mọng xuống ô số nào cũng được nha, rồi bấm vào cái số đó thì sẽ ném ra. Bây giờ có thể mang mấy cái món này đi dụ dỗ mấy con baby được rồi đó. Nhưng trước tiên tôi sẽ cần phải bắt một con bướm để làm một cái phương tiện di chuyển trước đã. Ngay gần nhà tôi có một con bướm sa mạc đi lạc này. Để thuần hóa nó khá là đơn giản, tôi chỉ cần bắn cái mũi tên được gắn cái túi quả mọng gần nó thôi. Mùi thơm từ cái túi quả mọng đó sẽ thu hút mấy con thú xung quanh. Phải đúng món của nó thì nó mới ăn nha. Trong mấy cái món ăn đó được tẩm bùa mê thuốc lú rồi, ăn xong một cái là quên mất bản thân là ai luôn. Như vậy là đã có thể thuần hóa được rồi. Yên cưỡi thì tôi có mang theo đây, bây giờ có thể gắn lên và cưỡi được luôn. Tôi quay về nhà đặt thêm mấy cái bàn chế tạo của những cái món khác nữa. Đây là 3 bàn chế tạo những cái món ăn. Cái tủ nhỏ bên cạnh là cái tủ bảo quản đó. Ơi, ngay gần nhà tôi có nhóc Chike đi lạc này. Bố mẹ nó thì đang ở dưới kia, bỏ lại nhóc con bơ vơ đi lạc trên này. Tôi lấy cái túi quả mọng ra dụ dỗ nó luôn. Cũng phải mất đến 2 túi thì mới dụ dỗ được nó đấy. Yên cưỡi của con Chike thì nó nằm ở tay ở 4 luôn anh em ạ. Cần phải có cái dấu ấn gamma thì mới có thể chế tạo được yên cưỡi của nó. Cái này thì tôi chưa có rồi. Thôi được rồi, không sao. Ngoài mấy cái túi quả mọng ra thì bên trong cái bàn này còn có thể làm được mấy cái miếng thịt thơm nữa. Nó dùng để thuần hóa mấy con thú ăn thịt đó. Ok, lên đường đi dụ dỗ tiếp nào. Xung quanh khu nhà tôi thì chỉ có mấy con ăn cỏ thôi. Ở đây tôi thấy có một con Duidicurus đi lạc này. Mấy con này cấp của nó chỉ có 1 thôi, nên chỉ cần 1 túi là được rồi. Tôi cũng không biết setting làm sao cho cấp nó cao hơn được. Chắc là có cách để setting đấy nhưng mà tôi chưa tìm ra thôi. Ôi, dưới cái hồ nước gần nhà tôi khá là nhiều trẻ lạc. Tôi thấy có chim không cánh và mấy con chó hoang nữa. Tôi bắn đại vài miếng xuống dưới đó để xem con nào nó ăn thì tôi sẽ bắt về. Và 2 đối tượng bị dụ dỗ là 2 con chó hoang. Tốc độ lớn của nó khá là nhanh, vừa ăn xong cái là lớn luôn mà, như kiểu ăn cám 3 chất đấy nhở. Bắn 2 miếng bắt được cả 2 con. Chỉ có một cái là cấp của nó thấp quá, chứ cái kiểu thuần hóa này cũng khá là vui đấy. Mấy con chim không cánh này, trong cuốn sách nó ghi là bọn nó ăn thịt, nhưng không hiểu sao tôi bắn mấy miếng thịt ra bọn nó lại không ăn. Mà mấy miếng thịt bắn ra thì không nhặt lại được, bắn ra rồi là vứt đi luôn á. Hay là do bọn này nó đang nhìn thấy tôi vì hoảng sợ quá mà không dám ăn nhở? Có khi nào phải dùng cái bộ đồ cỏ không nhở? Mà phụ huynh của nó canh cũng ghê cơ. Thấy tôi đang dụ dỗ con của nó cứ lởn vởn xung quanh thôi mà. Hạ xuống một cái là đớp rách quần liền. Ngay gần đó tôi có tìm được tổ của Ankilo. Trong người tôi thì hết túi quả mọng rồi, cho nên chỉ có cách là trộm trứng thôi. Vừa mới nhặt được mấy quả trứng là anh em họ hàng hang ốc của nó đã dí tôi luôn mà. Ngay gần nhà tôi có một cái tổ nữa, nó là của Pachycephalosaurus, mấy con khủng long đầu cứng đó anh em, chứ không phải là Pachy ở trên vách núi lúc trước đâu. Trong tổ của bọn này thì sẽ có hạt giống, kèm với đó là một quả trứng của bọn nó. Cứ đụng vào trứng của bọn nó là sẽ bị dí cho tới chết. Lúc tôi về nhà không để ý, nó dí về tận nhà tôi luôn mà. Nên là nhà tôi có con Chike cấp khá là cao, nên vẫn có thể chống đỡ được. Có khi là tôi phải đóng một cái hàng rào để bao quanh lại cái khu căn cứ thôi, chứ trông kiểu này nó nguy hiểm quá. Nhưng nguyên liệu nhà tôi hiện tại thì không nhiều. Căn bản là cái map này kiếm nguyên liệu có nhiều cái nó không có cơ. Thực ra không phải là không có, mà nó bị hiếm với ít đấy. Ví dụ như cái mob xây dựng này, ngoại hình của mấy cái món vật liệu này nó khá là đẹp. Những thứ cần thiết trong đó thì sẽ có xi măng,
Chim măng thì cần phải có chi tin. Nếu như mà chơi bình thường thì có thể đi săn nhện hoặc là đi săn bọ cạp để lấy chi tin. Còn cái mob này thì farm chi tin nó khá là khó. Gom mỗi xác thì chỉ được vài miếng thôi, nó không có được nhiều như là bình thường. Tôi có đóng thử một cái cổng của vật liệu đó đây, trông nó khá là đẹp. Để farm được cái số lượng lớn trong cái map này thì nó hơi cực. Và đây là một cái mảnh tường trong cái mob đó luôn đây. Mỗi lần chế chỉ được một cái mảnh nhỏ như này thôi đó. Xây bao quanh cái khu vực nhà tôi thì chắc là phải vài trăm miếng mất. Tôi chắc là xây được tới đâu thì hay tới đó thôi anh em ạ. Link tôi để dưới mô tả. Phần xây nhà của cái mob này thì để anh em trải nghiệm nhé. Ok, lên đường đi tìm chẻ lạc tiếp nào. Ở đây tôi thấy có một con Parasaur công nghệ. Món nó ăn là Element Kibble luôn. Thứ mà tôi chưa thấy bao giờ cả. Xem trong cái bảng công thức là không thấy luôn. Thế là thế nào nhỉ? Và đây là một con Brocoptodon. Nó còn được gọi là chuột túi. Nó cũng là một trong những con thú farm quả và farm fiber nhất nhì trong cái map này luôn á. Bình thường để thuần hóa được nó thì sẽ cần phải có nấm hiếm, nhưng đây thì nó là chẻ lạc. Tôi chỉ cần một túi quả mọng thơm lừng là có thể dụ dỗ được nó rồi. Tiếp theo là Parasaur. Tôi thấy ở đây có 2 con, nó đang lẽo đẽo đi theo mẹ nó. Tôi bắn mấy túi quả mọng ra, nó không do dự mà ăn đấy ăn để. Trong khi đó thì mẹ nó không phản ứng gì cả. Thế là tôi tiện tay dụ dỗ luôn cả 2 con. Chắc mẹ nó cũng chán nuôi 2 đứa này rồi, nên mới cố tình để lại cho tôi đi chứ. Sau đó là gia đình nhà Lystrosaurus. Con baby nó bé xíu, trông nó còn bé hơn con kiến cơ anh em ạ. Lần đầu tiên chơi ARK mà tôi thấy có một con baby nó bé xíu như này luôn á. Hình như là còn bé hơn cả con Zoboa thì phải. Trông nó cứ hài hài mà cũng có chút dễ thương đúng không? Nhưng lúc tôi bới tổ của nó ra để lấy trứng, không để ý thì trứng nó nở luôn. Mà con non lúc nó nở ra thì nó lại không nhỏ như thế. À, hay là do nó lớn nhanh quá nhở? Mấy con này lần đầu thuần hóa nên là không biết nó như thế nào cả. Nó hơi lạ lẫm một chút. Bên dưới cái khe nứt gần nhà tôi mới gặp một con Morellatops. Nó đang đi lạc, nó bắn túi quả mọng ra để dụ luôn. Vừa mới dụ xong thì đúng lúc mẹ nó quay lại. Con non thì ăn bùa mê thuốc lú rồi, nó tấn công ngược lại mẹ nó luôn mà. Trông cũng lì ác cơ. Đổi lại là tôi còn cáu chứ nói gì mẹ nó. Đây là những con thú nhà tôi hiện tại đây. Nó chưa nhiều đâu, khả năng về sau này sẽ không còn chỗ để đứng luôn đấy chứ. Nhưng mà tạm thời cứ để bọn nó như này trước đi. Sau này thì tôi sẽ làm cái chỗ đứng cho bọn nó sau. Ở đây tôi thấy có mấy cái tổ trứng của con Oviraptor. Chúng là một loài khủng long ăn thịt cỡ nhỏ. Mặc dù nó thuộc loài là ăn thịt, nhưng nguồn thức ăn chính của bọn nó là trứng. Công dụng của nó là giúp tăng tốc đẻ trứng. Mà nó còn có một cái khả năng đặc biệt nữa cơ. Khả năng này tôi đoán là ít ai biết đến luôn. Nó có khả năng trộm trứng rồng mà không bị phát hiện, mà cũng không bị tấn công cơ. Khả năng đó tôi đoán ít ai biết luôn ấy. Sẽ có một dịp nào đó tôi sẽ thử. Trong hình dáng baby của bọn nó không khác gì con Lystrosaurus cả. Đừng hòng có tí mà mấy con trưởng thành nó lao tới tấn công rồi. Tôi dụ cho bọn nó chạy ra xa một chút, rồi bới tổ của bọn nó để tìm trứng. Vừa mới nhét được quả trứng vào trong túi thì cả đàn xung quanh nó bu tới tấn công. Này mà không có con bướm thì chắc là chạy tụt quần luôn rồi. Bọn này nó khá là máu chiến. Tôi có dụ cho bọn nó chạm mặt với con bọ cạp. Cả đàn Ovi nó phang luôn con bọ cạp luôn mà. Trông như kiểu đang giận cá chém tớt vậy đó. Con bọ cạp này thì nó có làm gì đâu. Tôi mới là người gây chuyện. Mà đừng hóng như kiểu không phải tôi là người gây ra vậy đó. Góc nhìn của tôi là góc nhìn thượng đế. Kẻ gây họa đứng nhìn kẻ chịu trận. À đúng rồi, chỗ này lúc trước tôi thấy có mấy con Rex Baby không ai quản. Và trong đó có một con cấp 304 luôn. Biết là nó đang khá là sợ khi nhìn thấy tôi. Tôi cứ bắn vài miếng bên cạnh nó, rồi bay lên trên cao để đứng nhìn. Chỉ cần nó không nhìn thấy tôi nữa là nó sẽ không bị hoảng sợ. Lúc đó thì nó sẽ ăn mấy cái miếng thịt đó thôi. Với mấy con thú cấp 1 thì chỉ cần 1 miếng là đủ. Còn mấy con cấp cao như này thì phải 2 miếng, thậm chí là phải 3 miếng luôn đấy. Ngon rồi, con này chỉ số của nó cũng khá là cao đấy. Trên đường về nhà tôi gặp con cá sấu Capro. Xung quanh chỗ nó ở tôi không thấy cái tổ trứng hay là con baby nào cả. Có bắn mấy miếng thịt qua để dụ dỗ nó, nhưng mà nó không thèm ăn luôn. Không hiểu là do map hay là do mob nữa cơ. Thôi kệ nó đi, không thuần hóa được thì thôi vậy. Tôi quay về nhà thả con Rex Baby ra chăm sóc. Trong lúc chờ nó lớn thì tôi có xem qua cái công thức yên của nó. Để chế tạo được cái yên cưỡi của nó thì sẽ cần phải có Extraordinary Saddle. Nó thuộc loại yên cưỡi tay R6, nằm trong dòng Alpha luôn á. Hiện tại thì tôi chưa đủ cấp độ để học cái yên cưỡi đó rồi. Chắc tạm thời chỉ có thể mang theo nó và ra lệnh cho nó tấn công thôi, chứ không thể nào cưỡi được rồi. Tôi đang có ý định làm kit bồ để thuần hóa bọn nó nữa anh em ạ. Không biết là có cần đến hay không. Tôi thì cứ làm cái công thức làm nguyên liệu để cho mấy anh em chơi lại có thể sử dụng được. Tôi thấy đa phần mấy con thú nó ăn là kit bồ màu vàng. Nó cũng khá là dễ nấu. Chỉ cần có bia, dừa khô, thịt đùi nướng và trứng đã thụ tinh là đã có thể làm được rồi. Nhưng trước tiên thì tôi sẽ phải câu một cái đường ống nước vô hạn trước đã. Đi câu ống nước thôi mà có mấy con nó cứ đến phá đám, làm tôi lắp mãi mới xong. Chỉ tại vì là con bướm nó không có khả năng tấn công, chứ không là bọn nó ngửa bụng hết rồi đó. Đường ống hút nước vô hạn đã có. Tôi lắp thêm mấy cái ống nước chữ T ở chỗ trống giữa nền nhà của tôi, rồi đặt lên trên đó mấy cái thùng ủ bia, rồi bỏ quả mọng
và thát vào trong đó để ủ luôn. Thời gian ủ nó sẽ khá là lâu, cho nên tôi mới đặt nhiều thùng ủ bia như thế đó. Số lượng nó bù chất lượng mà. Anh em có thể làm nhiều hơn để cho nó năng suất hơn cũng được. Hiện tại nhà tôi đang có một con Chique cấp khá là cao và tôi cũng đang cần khá là nhiều quả mọng và thát để ủ bia. Và khả năng farm của con Chique thì khỏi phải nói rồi. Tôi sẽ đầu tư cho nó một cái yên cưỡi để farm nguyên liệu cho nó ngon. Nhưng để làm được cái yên cưỡi đó thì sẽ cần phải có cái dấu ấn gamma. Dấu ấn thì tôi có rồi, nhưng nó chưa được kích hoạt. Phải có DNA của thú tay ở gamma thì mới có thể kích hoạt được. Tôi cũng chưa biết tìm nó ở đâu cả. Con Rex của tôi cũng đã lớn rồi, tôi mang nó đi săn luôn. Vì không cưỡi được nên chỉ có thể ra lệnh cho nó tấn công thôi. Nạn nhân đầu tiên là một con Cano. Tôi sẽ cần phải căn đúng lúc con Cano nó chết, rồi huýt sáo cho con Rex nó không tấn công nữa, rồi nhảy xuống lột ra lọc xương của nó. Con Cano này nó cho DNA của Delta. Delta thì nó còn thấp hơn Gamma một bậc nữa cơ. Vậy chỉ có một khả năng duy nhất, đó chính là phải đi săn T-Rex. Chỗ lúc trước mà tôi trộm trứng của con Rex, ở đây có một con Rex cấp khá là cao. Tôi sẽ cho con Rex của tôi cắn nhau với nó luôn. Lúc quan sát của nó, tôi có bẻ hai cái tay nhỏ của nó trước và lấy được cái DNA của Tiger Gamma. Hóa ra là lấy từ con Rex. Nhưng mà tôi nghĩ không chỉ là con Rex không đâu. Mấy con cùng Tiger với cả Rex thì chắc là cũng sẽ có thôi. Như con Allosaurus thì chắc là sẽ có luôn đó. Tìm được nguồn DNA của Gamma, tiện thể đi săn thêm vài con nữa luôn. Nếu như Rex là Tiger Gamma thì tôi đoán bọn rồng sẽ là Alpha. Vì tôi nghĩ rồng nó sẽ là điểm nhấn của cái map rồi. Nó vẫn chưa phải là mạnh nhất, nhưng nó thuộc dạng là biểu tượng của map. Ở đây có con rồng lửa bị kẹt. Tôi cho con Rex của tôi lao vào tấn công nó luôn. Và đúng là như tôi dự đoán, lúc tôi gom xác của con rồng đó, tôi bẻ móng của nó thì có được DNA Alpha Tiger. Vậy còn cái dấu ấn, tôi nghĩ là sẽ phải lút trong thính đỏ. Vì màu của thính thì nó tương ứng với cả Tiger mà. Màu đỏ cũng là xịn nhất rồi còn gì nữa. Có được 4 cái dấu ấn Gamma và 4 cái DNA Gamma Tiger. Tôi sẽ có thể chế được 4 cái yên cưỡi Gamma Tiger luôn. Vì nó cũng không phải là dễ kiếm, nên tôi sẽ làm một cái yên cưỡi của con Chique trước. Vì lúc này tôi đang cần nó để farm quả và farm thát. Như vậy là về phần quả mọng và phần thát là không cần lo nữa nha. Còn về phần dừa khô, trước đó thì tôi có bắt một con bọ hung rồi. Nó sẽ tự động nhặt phân và sản xuất ra mấy cái phân bón chất lượng. Còn về hạt giống dừa khô thì nó khá là đơn giản. Lúc trước tôi có lấy được mấy quả dừa, chỉ cần ăn mấy lần từ quả dừa đó là nó sẽ lòi ra một cái hạt giống. Cực kỳ là đơn giản luôn. Như vậy là phần làm kit bồ thì cũng đã được hoàn thành rồi đó. Nó gần như là tự động rồi. Dừa khô thì sẽ có liên tục, bia thì cũng thế. Thịt đùi nướng thì không cần lo, còn trứng thì chỉ cần đi trộm thôi. Ok, bây giờ tôi sẽ làm thêm vài túi quả mọng và gói thêm vài miếng thịt nữa để đi dụ dỗ và bắt cóc tiếp. Phía trên vách núi sau nhà tôi thấy có một cặp Tony Dragon. Nó còn được gọi là rồng gai đó. Đây là một loài đặc biệt của cái map này. Bọn này thường dùng gai ở đuôi để tấn công. Tôi thấy nó khá là hung dữ. Tôi thả ngay con Rex ra để bảo kê. Vừa mới thả ra một cái là nó quay đầu bỏ chạy luôn mà. Trong người tôi thì còn vài cái mũi tên. Tôi bắn thêm mấy cái cho nó bỏ đi luôn đi, chứ không lúc đang bới trứng lại bị nó úp sọt nữa thì chết. Tuy là không có giết được nó đâu, nhưng đuổi nó đi được là được rồi. Trứng của bọn này thì nó giống mấy con thằn lằn rắn mối. Nó thường giấu bên trong cát. Trong tổ của nó thì tôi có thể lấy được hạt giống. Đây là lần đầu tiên chơi ARK mà tôi cầm trứng của mấy con này luôn đó. Từ trước đến giờ chơi ARK có bắt con này bao giờ đâu. À, trong cái bản mod này còn một điều nữa. Bình thường thì chúng ta sẽ cần phải cắm đuốc hoặc là lửa trại để ấp trứng. Còn trong cái mob này thì nó khá là đặc biệt. Nó có sẵn mấy cái tổ trứng để ấp luôn. Trong này thì nó sẽ có 3 loại. 3 loại thì nó cũng sẽ tương ứng với hiệu suất của nó. Công thức làm của nó thì cũng khá là đơn giản. Tôi sẽ chế lấy một cái và nó phải được đặt trên mặt đất chứ không đặt được trên nền xây dựng nha. Để nó có thể bắt đầu ấp trứng được thì chỉ cần bỏ dầu vào trong đó để nó làm chất đốt và nó sẽ làm ấm cái tổ lên. Sau đó là thả những quả trứng vào trong đó là trứng của nó sẽ được nở thôi. Đúng ra cái bản gốc của ARK nó nên phải có mấy cái tổ như thế này thì nó mới hợp lý chứ đúng không? Chứ ai đâu đi cắm đuốc thì nó mất thẩm mỹ quá. Xem chừng số lượng loài thú bên trong cái map này là tôi bắt cũng sắp hết rồi đó. Tình hình là phải làm thêm chỗ đứng cho bọn nó rồi. Sau khoảng 30 phút thiết kế thì tôi có làm được cái chỗ trưng bày như này đây. Khả năng phía trên là sẽ không đủ chỗ đâu. Nếu không đủ thì sẽ làm thêm một cái bậc bên dưới nữa là được. Và trước khi lên đường đi bắt thú tiếp, tôi có làm thêm một cái bộ đồ cỏ để xem bọn thú baby nó còn có hoảng sợ nữa hay không. Cũng không biết là cái bộ đồ này nó có tác dụng với cái mob không nữa. Phải thử thì mới biết được. Tôi quay xuống cái vực gần nhà để tìm lại mấy con chim không cánh. Đây rồi, tôi thấy có một con baby đi lạc. Cấp của nó cũng khá là cao. Đầu tiên thì tôi bắn vài miếng thịt xuống dưới đó. Lúc nó ăn xong một miếng thì không hiểu sao nó cứ nhảy tưng tưng ấy. Tôi có bắn thêm miếng thứ hai mà nó vẫn cứ nhảy thôi. Cái này tôi nghĩ là do mob rồi. Cái hitbox nó bị lag hay sao á. Nảy như kiểu quả bóng nó đang nảy á. Nó mới chỉ ăn một miếng thôi. Hơi tiếp một cái là không thuần hóa được nó thôi. Tôi có xuống tận nơi định vuốt ve nó để hoàn thành cái quá trình thuần hóa, nhưng mà nó cứ nhảy liên tục không làm được gì cả. Thôi thì ngay đó có con Pachyhinosaurus. Nó cũng là baby đi lạc. Bắt tạm nó cũng được. Còn bọn chim không cánh tôi có đi tìm một con khác. Chỗ này có đến mấy con lận. Và lần này thì lại dụ dỗ được nhá. Nó không có bị nhảy tưng tưng như lần trước nữa. Chắc chắn là con trước đó nó bị gì rồi. Hay là do con đó nó bị khờ ôn khôn không dụ được nhỉ.
Tiếp theo là đến bọn này. Nó thấy tôi không khác gì là thấy ông kẹ cả. Phải chạy ra xa một chút cho bọn nó không nhìn thấy nữa thì bọn nó mới chịu ăn. À, có mấy con bọ dầu nữa. Tôi cũng tính bắt luôn, nhưng có vẻ như là con này không thể bắt được rồi. Có thử bắn vài miếng mồi ra nhưng mà không được. Mặc định con này cũng đâu có thể thuần hóa được đâu. Chỗ này tôi thấy có một gia đình nhà heo hồi máu. Bố mẹ nó thì chạy đằng trước rồi, bỏ lại hai đứa con chạy léo đéo theo sau. Trong túi tôi thì hết thịt thường rồi, chỉ còn thịt đùi thôi. Không biết là bọn nó có chịu ăn hay không. Tôi có bắn ra 2 miếng, bọn nó chỉ chạy ngang qua chứ không có ăn. Chắc là chê thịt đùi rồi. Heo mà cũng kén ăn thế cơ à? Ngay đó tôi thấy có một đàn cừu. Ngoài việc gắn đồ ăn lên mũi tên thì có thể ném đồ ăn ra cho bọn nó ăn được luôn. Không nhất thiết là phải gắn lên trên mũi tên đâu anh em ạ. Hiện tại thì tôi hết đồ ăn để dụ dỗ rồi. Sẽ cần phải về nhà chế thêm một mớ nữa đấy. Và mấy con thú xung quanh nhà tôi hiện tại thì cũng đã bắt đủ hết rồi. Bây giờ có thể đến mấy cái vùng nguy hiểm hơn. À, ở đây còn một con Paraceratherium. Cái tên của nó khó đọc ghê. Hầu hết mọi người chơi ARK thì không mấy ai bắt mấy con này làm gì cả, đúng không? Nó chỉ có tác dụng là xây nhà trên lưng thôi, chứ không có tác dụng gì mấy. Chả hiểu sao mấy con này nó cứ nhảy tưng tưng ấy. Tôi đoán là do hitbox của nó bị lỗi hay gì á. Trên vách núi cao gần đó tôi thấy có một con bọ cạp nhỏ. Nó bé xíu luôn. Cái này mà không có ống nhòm của mob thì tôi nghĩ là không thể nào nhìn thấy được nó cả. Nó bé vãi chưởng. Lúc đầu thì tôi tưởng nó sẽ ăn thịt thối, ai ngờ là nó vẫn có thể ăn thịt thường. Ngay gần đó có mấy con ngựa leo núi nữa. Bọn này thì không có baby, có thể quăng đồ ăn ra thuần hóa trực tiếp luôn. Và con mốt chốp thì cũng không thuần hóa được nha, cũng không cho ăn được luôn. Không hiểu là do mob hay là do map nữa. Và cả bọn Allosaurus cũng thế nhá. Không thấy baby của bọn nó đâu, mà cũng không thấy tổ trứng của bọn nó đâu luôn cơ. Tôi đoán chắc chắn là do map rồi. Anh em nào muốn chơi thử cái mob này thì nên chơi map khác nha. Link tôi để dưới phần mô tả ấy. Không có yên cưỡi khổ phết, chỉ có thể được đứng nhìn xem bọn nó cắn nhau thôi, chứ không được tham gia đâu. Tuy là không có yên cưỡi, nhưng con Rex của tôi nó cũng khá là khỏe đấy, chưa đùa đâu. Tiếp theo là đến mấy con Kentrosaurus. Tên đầy đủ của nó là Kentrosaurus Ethiopicus, tên tiếng Anh đầy đủ của nó đó. Và nó thuộc dòng khủng long ăn cỏ, họ hàng với cả Stego. Bọn này nó sẽ tấn công khi đến quá gần, kiểu như là bảo vệ lãnh thổ của nó vậy đó. Nhưng với cái khoảng cách này, tôi vẫn có thể ném được mấy cái túi quả mọng ra để dụ mấy con nhỏ, mà không bị mấy con trưởng thành nó bảo gì luôn. Còn một điều nữa, khi thuần hóa, khi mà nó đã ăn một miếng đầu tiên rồi, lúc này nó sẽ coi tôi là bạn rồi. Nó còn chạy lại gần cho tôi xoa đầu nữa. Như này sẽ đỡ tốn đồ ăn hơn đấy. Bọn này bị dụ dỗ bắt cóc mà sao chúng nó vui thế nhỉ? Ui, dưới này có một đại gia đình Agonodon luôn. Này mà trộm trứng thì chắc chắn là không thể nào mà chạy nổi được luôn đấy. Nó đông quá trời. Tôi thì cứ cẩn thận quăng mồi ra dụ mấy con nhỏ cho nó lành. Chỗ vách núi cao này tôi thấy có con Tapezara, mà cũng không thấy baby của nó hay là tổ của nó đâu cả. Không biết thuần hóa theo kiểu gì luôn. Kể cả mấy con Argentavis nữa cũng thế, cũng không thấy trứng, mà cũng không thấy baby của nó đâu cả. Cái này tôi nghĩ là do map rồi. Bay một hồi thì tôi đến được cái hang rồng. Tiện thể thì xuống dưới đấy ngó để xem có quả trứng nào hay không. Tôi bay từ đầu hang đến cuối hang thì thấy đúng một quả trứng rồng lửa. Tôi lựa đúng lúc bọn nó không để ý, rồi chui thẳng vào trong cái tổ để nhặt trứng luôn. Lúc này tôi mới nhận ra là tốc độ của con bướm của tôi thì nó hơi chậm thì phải. Bị mấy con rồng điện nó khạc cho không làm gì được. Tôi nhanh trí lượn qua mấy con thú đang đi bộ bên dưới để cho bọn rồng nó phân tâm vào đó. Nhờ thế mà tôi thoát được cái pha trộm trứng rồng đó. Sau đó tôi bay thẳng về nhà thả trứng vào trong cái ổ để ấp. Khi mang về nhà để ấp thì tôi thấy quả trứng này nó hơi lạ thì phải. Nó không giống quả trứng có thể ấp nở được một chút nào cả. Không có thanh tiến trình ấp nở, cũng không biết là đang lạnh hay đang nóng, chỉ có thời gian bị hỏng thôi. Vậy là lỗi hả ta? Mất công trộm trứng chạy tụt cả quần, đổi lại được quả trứng bị ung à? Tôi quay lại cái hang rồng để xem còn quả trứng nào khác hay không. Và lần này tôi không hề thấy một quả trứng nào cả. Rồi thế là thuần hóa bọn này kiểu gì nhỉ? Khả năng cao là do map rồi. Chắc chắn là do map luôn. Ở ngoài sa mạc tôi nhìn qua ống nhòm thì thấy bọn rắn rết là không thuần hóa được nhá. Nhưng lúc tôi bắn ra mấy miếng thịt thì bọn nó lại ăn. Khó hiểu vô cùng. Và bọn này thì chỉ cần ăn một lần thôi. Những lần sau thì có thể xoa đầu bóp mông được rồi.
Sau đó tôi cứ quay lại chỗ cái hang rồng để bắn thử vài miếng xuống dưới để xem bọn rồng nó có ăn hay không. Tôi bắn đủ loại xuống dưới đó mà bọn nó cũng không chịu ăn luôn, thậm chí là không thèm quan tâm nữa cơ mà. Bọn rồng không được, tôi đi tìm thử bọn Agen thì nó cũng thế, cũng thả mồi ra dụ, nhưng chỉ có mấy con đi bộ thì nó mới ăn thôi, còn mấy con đang bay như thế thì nó không chịu ăn. Chắc chắn là do map luôn. Sau đó tôi quay về ngó qua mấy cái yên cưỡi. Hiện tại thì đã học được tất cả cái công thức của yên cưỡi rồi, tức là tất cả tay ở đó. Nhưng khi xem đến cái yên cưỡi của Alpha thì tôi nhận ra một điều là cái map này nó không phù hợp để chơi cái mob này. Thứ nhất là ngọc trai đen. Ngọc trai đen thì trong cái map này thì chắc chắn là không được rồi, không thể nào kiếm được. Nó chỉ có ngọc trai trắng thôi. Còn cái sợi tơ kén, nó là cái Coco on Seal Fiber đó. Cái đó thì có thể săn được từ nhện. Tôi có ghé qua mấy cái hang rồi, trong đấy thì lại không có nhện. Thực ra là trong đấy không có gì luôn cơ. Còn cái Sa Green 2, nó là da của con thủy quái này. Map này thì là sa mạc, chắc chắn thì không thể nào săn được con này rồi, cho nên là chịu về cái khoản yên cưỡi của Alpha. Thực ra là còn nhiều con thú khác là không thể làm được yên cưỡi trong cái map này luôn ấy. Về cái DNA của Alpha Tiger thì nó khá là đơn giản, chỉ cần làm một cái súng bắn lưới rồi đi trò mấy con rồng lại, dùng kiếm hoặc dùng súng để bắn chết nó là có thể lấy được DNA Alpha Tiger rồi. Còn cái dấu ấn Alpha Tiger thì chỉ cần đi kiếm thính đỏ thôi, nhưng mà không phải thính đỏ nào nó cũng có, nó sẽ có cái có và có cái không. Tôi cứ mang con Rex của tôi đi đánh nhau với con sâu cát, con Deathworm đó. Con sâu cát thì chỉ có cấp 1 thôi, không được cân sức cho lắm, chủ yếu là xem xác của con này nó sẽ cho cái gì. Và xác của con sâu cát này thì nó không cho gì cả anh em ạ, nó như một cái xác bình thường luôn. Chắc là người làm ra cái mob này họ chưa tính toán đến cái map này rồi. Và đây là toàn bộ những con thú mà tôi có thể thuần hóa, bắt cóc và trộm trứng được trong cái map này. Mod này xem chừng khá là hay đấy, sẽ hay hơn nếu kết hợp với cả mấy cái mob thú. Một ngày nào đó tôi sẽ chơi lại cái mob này trong cái phiên bản khó hơn, với cái nội dung hấp dẫn hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo. Bye bye.